Ờ. Wow. Các bạn nha. Hello, xin chào tất cả mọi người nha. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn chơi chiếc boomerang. Mình cũng chơi chiếc lần đầu chơi chiếc boomerang bằng giấy như này. Mình vừa mới gấp xong. Giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn chơi và hướng dẫn bạn gấp nhé. Giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn chơi nhé. Khi các bạn đưa boomerang ra, các bạn đưa như này, xoáy cổ tay mình như này. Đấy, như này. Văng như này. Văng mạnh. Văng mạnh. Đó, mình làm thử này. Đó, văng mạnh như mình. Đấy. Mình quay một tay đỡ nó khó. Đó. Đó, nó bay lại như này nha. Đó, hello. Hôm nay là lần đầu tiên mình chơi chiếc boomerang bằng giấy như này. Và đồng thời mình cũng hướng dẫn các bạn gấp và chơi chiếc mẫu boomerang bằng giấy như này nhá. Thường ngày mình chơi chiếc máy bay, nhưng hôm nay mình chơi boomerang. Đây. Rất là đẹp các bạn nhá, rất là hay. Buổi chiều hôm nay rất là đẹp. Mình xin chào các bạn nhá. Giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn gấp này. Giờ mình sẽ bắt đầu hướng dẫn các bạn gấp chiếc boomerang bằng giấy nhá. Thì đầu tiên gấp được thì các bạn chuẩn bị cho mình tờ giấy A4. Chiều dài là 30 cm và chiều rộng là 21 cm. Ok chưa? Giờ các bạn gấp. Giờ các bạn làm bước theo mình nhé. Giờ bước đầu tiên là chia khoảng cách của giấy để lấy một nửa tờ giấy A4 này thôi. 1/2 tờ giấy A4. Một tờ giấy A4 này các bạn lấy làm đôi nhé, lấy một nửa nhé. Hai cái thì các bạn lấy một nửa thôi. Chưa nào? Các bạn gấp đôi này. Đó. Rồi các bạn tiếp tục lại gấp đôi lần nữa. Tiếp tục gấp bên này vào nữa. Ok chưa? Sau khi chúng ta gấp được 4 đường thẳng này, tức là chúng ta đã chia khoảng cách 4 ô rất là bằng nhau. Giờ chúng ta gấp như này, và chúng ta gấp đôi tờ giấy lại, chia khoảng cách đôi ra. Các bạn giữ một tay giữ chặt ở đây, chúng ta miết như này, miết dứt khoát. Đấy, lập tức nó sẽ có một đường đôi, đây là chúng ta chia rất là cân. Rồi bước cuối cùng chúng ta chỉ cần miết chặt thêm một chút. Ok chưa? Rồi bắt đầu chúng ta gấp thành một hình tam giác trên đỉnh này. Bên này cũng thế, thành một cái mũi nhọn. Bước này là bước chúng ta đi tạo nếp nhé. Tạo lên thì các bạn miết thật chặt cho một chút để cho tạo một cái đường nó hiển thị rõ hơn. Sau đó các bạn dở ra.
Mở ra thì các bạn thấy những cái lết như này. Thì chúng ta sẽ gấp theo những cái lết đường ở đây. Ok nha. Giờ bước đầu tiên các bạn này gấp này. Các bạn để thẳng tờ giấy A4 lên. Gấp thành 90 độ. Góc 90 độ ấy. Gấp như này. Xong các bạn gấp cái này vào đây. Đấy. Kìa, các bạn có làm được không? Gấp vào đây. Sau cái đỉnh này các bạn gấp quặp vào xong. Đấy. Để tạo thành một cái mô lối rất là chắc và nó vuông góc. Lúc này các bạn chỉ cần miết đó, rồi tiếp tục tương tự như bên này, rất là dễ đúng không? Các bạn gấp vừa vào đây, còn đường cũ này các bạn đắp sang đây. Đấy. Kìa. Sau đó cái tầm này các bạn để quặp vào trong. Quặp hết vào trong. Cho các bạn đè bẹp xuống. Đấy, vậy là mình đã tạo một hình góc vuông 90 độ và có cái mối nối với nhau, nhìn rất là chắc chắn, rất là đẹp. Được chưa các bạn? Sau đó chúng ta chỉ cần miết sao cho nó phẳng. Đấy. Giờ đến bước cuối cùng là bước gập cái đầu này. Thì chúng ta gấp chéo như này. Gấp chéo như này. Rồi gấp lại như này. Đó. Và bên này chúng ta gấp như này. Đây là các mũi khóa nhé. Các bạn dở ra, các bạn đun lại như mình này. Rồi chúng ta lấy keo. Đó. Chúng ta dính. Vậy là đã xong nhé. Chúc các bạn thành công. Bye bye. Rồi quay lại phê đi. Từ từ. Để điện thoại đất, bao giờ về phi xong thì quay. Phi cho cẩn thận. Đấy. Ấn quay sẵn đi. Tôi đi chậm nhá. Bay xa quá kìa. Rồi xuống rồi.